Hôm nay Giao Heo nhận được một món rất là hay ho đây. Đây là một cái phụ kiện mà anh em nào chơi bàn phím cơ cũng đều rất là mong muốn đó ha. Và nó chính là một sợi dây cáp hộp làm rất là chắc chắn. Hy vọng cái lần sau cái chữ ký này sẽ in laser luôn nhé. Ở bên trong chúng ta có bao số và các thứ, và nhân vật chính của chúng ta đây. Nếu bên trong này có một miếng xốp được khoét để đựng dây thì nó có thể sang hơn nữa. Cái sợi dây cáp này hoàn thiện cực kỳ tốt luôn. Chúng ta có đầu Type-C mạ vàng nè, bọc rất là kỹ và chỉnh chu nè. Một cái jack nhìn rất là chi là đẹp, jack 4 chân nha. Và sợi dây này chúng ta là sợi dây lò xo ha, đen bóng luôn. Có cục chống nhiễu. Và cái đầu USB kia nó cũng mạ vàng luôn. Ok, chúng ta cùng mở cái dây này qua, chúng ta test thử thôi như thế nào nha. Sợi dây hoàn thiện rất là tốt. Nhìn nó rất là đẹp luôn. Nó rất là đơn giản nhưng mà lại là đẹp. Và cái giá của nó cũng hết hồn luôn.